tiên các bạn xác định ô cần sum tổng cộng. Sau đó click chuột phải chọn insert dòng phía trước dòng tổng cộng. Tại ô tổng cộng, chúng ta đặt hàm sum từ cột đầu tiên của số lượng đến cột dòng chúng ta vừa thêm. Sau đó click chuột phải tại dòng vừa thêm, chọn 2 ẩn đi. Sau đó chúng ta lưu và đưa mẫu vào phần mềm bằng tính năng trộn mẫu.